về ngày Tết hay nhớ về nhà, nơi mà gia đình luôn trông ngóng con về, nơi mà bao bữa cơm đong đầy tình thương, nơi mà làm con gắn có vừa. Ngày hoa luôn nhau theo màu làm ai cũng muốn về nhà, cả một năm cố gắng lắm rồi, con từng trò chưa đây hãy mau về thôi, về cùng gia đình chào năm mới, về nhà ăn Tết thôi.